Cuộc chiến Đông Âu đã diễn ra được hơn một năm, cục diện vẫn đang trong thế giằng co, không bên nào chiếm ưu thế. Câu hỏi số 1 của chuyên gia đặt ra hiện nay là tại sao Nga không mở một cuộc tấn công quyết định vào Ukraine? Trong khi đó, Ukraine quyết chống lại chiến tranh điện tử của Nga, đồng thời công bố hình ảnh địa ngục Bakhmut chìm trong khói lửa. Trên chiến tuyến, những người lính Ukraine trực tiếp cầm súng ở mặt trận Bakhmut, lo ngại đô thị này sắp thất thủ. Ở phía Nga, dấu hiệu mâu thuẫn nội bộ vẫn tiếp diễn khi ông chủ tập đoàn Wagner công khai chỉ trích Bộ trưởng Quốc phòng Nga không dám xuất hiện ngoài chiến địa. Một số tin tức đáng chú ý khác về xung đột. Belarus lên tiếng tố cáo Ukraine đứng sau vụ phá hoại máy bay Nga. Song chính phủ ở thủ đô Kiev ngay lập tức lên tiếng bác bỏ. Chuyên gia Mỹ chỉ trích bài phát biểu về xung đột Nga-Ukraine gần đây của Ngoại trưởng Trung Quốc là hiếu chiến. Các tin tức nổi bật khác trên thế giới. Chuyên gia nói Trung Quốc không muốn xảy ra chiến tranh lạnh mới với Mỹ. Thủ tướng Australia sẽ đến Mỹ gặp Tổng thống Joe Biden. Tổng thống Nga chúc mừng Ngày Quốc tế Phụ nữ. Theo Liên Hợp Quốc, thiệt hại do động đất ở Thổ Nhĩ Kỳ vượt quá 100 tỷ đô la Mỹ. Vatican trao trả 3 mảnh đá đền Parthenon 2.500 năm tuổi cho Hy Lạp. Mỗi ngày một câu chuyện, một hình ảnh thú vị. Hôm nay hãy cùng đến Italy ngắm nhìn mặt trăng giun đầy huyền bí trên bầu trời đêm. Tất cả sẽ được gửi đến quý vị trong chương trình Thế giới hôm nay ngay sau đây. Quý vị đang quay trở lại với chương trình Thế giới hôm nay ngày 8 tháng 3. Thưa quý vị, kể từ cuối tháng 2 năm ngoái, Nga đã bắt đầu chiến dịch quân sự đặc biệt trên lãnh thổ Ukraine với mục tiêu phi quân sự hóa và phi phát xít hóa vùng Donbass, vốn là nơi mà Moscow cho rằng người gốc Nga đang bị đối xử tồi tệ. Kiev và phương Tây tuyên bố Nga đã dùng lý do vô cớ để tiến hành cuộc chiến nhằm kiểm soát được Ukraine. Tuy nhiên, thì hiện Nga vẫn chưa sử dụng hết kho vũ khí của mình cho cuộc chiến ở Ukraine và cũng ngừng quân sự hóa toàn diện. Dù đặt mục tiêu quân sự lớn, nhưng tại sao Nga lại không mở ra một cuộc tổng tấn công trên diện rộng ở Ukraine? Hãy cùng xem qua ý kiến của các chuyên gia phân tích. Tạp chí phân tích Foreign Affairs đã trích dẫn nguồn tin từ hai phóng viên điều tra là Andrei Sundatov và Irina Borogan. Họ làm việc trong một trang web ở Nga tên Argencho.ru. Hai phóng viên khẳng định rằng việc Nga chỉ tiếp cận từng phần chứ không tiến tới tổng tấn công quy mô lớn ở Ukraine không phải là sự ngẫu nhiên hay bị thất bại. Sudatov và Borogan giải thích rằng có thể Nga đang muốn nhắm mục tiêu tới cả phương Tây và người dân của mình. Theo hai phóng viên, bằng cách đánh từ từ, Điện Kremlin có thể dự đoán được phương Tây chuẩn bị làm gì để hỗ trợ cho Ukraine mà không cần phải đưa ra bất kỳ lời đe dọa nào. Đồng thời, ngay trong nước, chính phủ Nga có thể thăm dò phản ứng của người dân về việc tăng cường nguồn lực cho cuộc chiến ở Ukraine mà không vấp phải chỉ trích. Hai phóng viên nói rằng ở Nga có nhiều người nhận thấy là Điện Kremlin đang muốn tránh thực hiện đợt huy động quân lần thứ hai. Mục tiêu của Điện Kremlin là muốn quốc hữu hóa các ngành công nghiệp, huy động được cả nền kinh tế và thậm chí là sử dụng vũ khí hạt nhân chiến thuật. Điều đó cho thấy Tổng thống Putin đang muốn đưa ra nhiều sự lựa chọn để duy trì chiến dịch quân sự ở Ukraine. Theo Sudatov và Borogan, chiến lược bình ổn này giúp ông Putin lôi kéo được những người đã rời khỏi Nga quay trở lại. Điều này đã giúp cho ông Putin duy trì sự ổn định chính trị. Trên bình diện quốc tế và trong nước, ông Putin đã đưa nước Nga vào một cuộc chiến lâu dài mà không phải hy sinh những thứ có thể người dân nổi dậy chống đối. Tuy nhiên, hai phóng viên Nga cũng đặt ra câu hỏi là liệu ông Putin có thể duy trì chiến lược này trong bao lâu? Trong khi đó, trang Asian Times mới đây đưa tin, quan chức của Ukraine đã yêu cầu một số nhà sản xuất quốc phòng của Mỹ gửi các thiết bị quân sự bao gồm cả máy bay không người lái để thử nghiệm ngay tại vùng chiến sự. Mục tiêu của Ukraine là kiểm tra khả năng kháng cự lại chiến tranh điện tử của Nga. Các quan chức quân sự Ukraine đã đưa ra yêu cầu này tại Hội nghị chiến lược quốc phòng ở bang Florida, Mỹ. Các đại diện của Ukraine đã thảo luận về tình hình xung đột khi cả quân đội Moscow và Kiev đều tăng cường chiến lược mới nhằm giành ưu thế trước đối phương. Xuyên suốt hội nghị, các quan chức quân sự Ukraine đã mời những công ty sản xuất của Mỹ đến thử nghiệm vũ khí tại các vùng xảy ra giao tranh. Một quan chức Ukraine đã khẳng định rằng đây là thời điểm thích hợp để xác định điểm yếu, phương pháp phát triển cho hệ thống vũ khí và chuẩn bị cách đối phó với thiết bị chiến tranh điện tử của Nga. Cũng theo quan chức này, Mỹ rồi cũng phải đối mặt với vấn đề tương tự.
Ngoài những yêu cầu hỗ trợ tiêm kích F-16 và tên lửa tầm xa AT-ACMS, quân đội Ukraine cũng muốn được cung cấp trực thăng tấn công và các thiết bị cỡ nhỏ khác như máy bay không người lái, thiết bị chống chiến tranh điện tử và kính phân cực dành cho quân đội. Theo Asian Times, các trận chiến trên bộ và trên không sẽ quyết định ưu thế của các bên trong cuộc xung đột. Một cựu quan chức của Lầu Năm Góc có mặt tại sự kiện đã nhận định rằng xung đột ở Ukraine là thế chiến đệ nhất với vũ khí của thế kỷ 21, vì cả quân đội Nga và Ukraine đều đánh theo chiến thuật xưa cũ nhưng lại dùng UAV và thiết bị điện tử. Theo vị quan chức Mỹ, đó là lý do tại sao Ukraine cần các nhà sản xuất quốc phòng của Mỹ đưa vũ khí hiện đại đến thử nghiệm ở chiến trường. Những nhân vật tham gia hội nghị cũng nhấn mạnh đến tầm quan trọng của thiết bị vệ tinh, điển hình Starlink của SpaceX. Các quan chức cho biết Starlink đã mang lại nhiều giá trị, nhưng thiết bị đầu cuối của nó vẫn có nhiều nhược điểm chiến thuật. Một quan chức Ukraine nói rằng các thiết bị đầu cuối của Starlink không thể sử dụng ở chiến trường vì tốc độ kết nối của chúng không đồng bộ với nhau. Thêm vào đó, lực lượng Nga có thể dễ dàng làm nhiễu sóng của Starlink, vì vậy phía Ukraine đang cần một hệ thống vệ tinh khác hiện đại hơn. Trở lại những diễn biến ở khu vực tiền tuyến, đáng chú ý là tại thành phố Bakhmut, miền đông Ukraine. Mới đây, quân đội Ukraine đã công bố những hình ảnh ghi lại từ máy bay không người lái cho thấy sự tàn phá khủng khiếp của chiến tranh ở thành phố này, với các tòa chung cư, khu dân cư bốc cháy, cả khu vực chìm trong làn khói đen mù mịt. Reuters xác minh những cảnh quay trên không này khi vị trí các cảnh vật phù hợp với ảnh vệ tinh. Trong những tuần gần đây, Moscow đã liên tục đưa các đội quân tinh nhuệ đến chiến địa Bakhmut. Nếu có được đô thị chiến lược này, đây không chỉ là thắng lợi lớn đầu tiên của Nga sau hơn nửa năm, mà còn trở thành bàn đạp giúp họ hướng đến hoàn thành một trong những mục tiêu của chiến dịch quân sự đặc biệt, đó là giành quyền kiểm soát toàn bộ vùng Donbass. Trước những đợt tấn công ồ ạt của Nga, phía Ukraine kiên quyết không từ bỏ Bakhmut, dù có nhiều nhận định cho rằng họ đang thực hiện những bước chuẩn bị để rút quân. Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky hôm 7 tháng 3 khẳng định quân đội nước này vẫn cầm cự, tìm cơ hội phá vỡ thế tấn công của lực lượng chính quyền Moscow. Theo AP, bất chấp các tuyên bố chắc chắn của giới lãnh đạo Ukraine rằng lực lượng của họ sẽ tiếp tục bảo vệ Bakhmut, nhưng vẫn có những dấu hiệu cho thấy họ sắp rút quân khỏi nơi này. Bakhmut sẽ thất thủ. Một binh lính điều khiển xe tăng chia sẻ với AP tại thị trấn Chasiv-Yar, cách Bakhmut 10 km về phía tây. Anh nói tiếp, chúng tôi gần như bị bao vây. Các đơn vị đang dần rút lui khỏi tiền tuyến theo từng nhóm nhỏ. Theo người lính này, con đường nối Chasiv-Yar và Bakhmut hiện là lối đi duy nhất còn tương đối an toàn trước các cuộc tấn công của Nga. Nhưng nếu các xe tăng Ukraine tiếp tục sa lầy vào cuộc giao tranh, chúng sẽ dễ dàng trở thành mục tiêu cho pháo binh Nga. AP đồng thời viện dẫn đánh giá gần đây của Viện Nghiên cứu Chiến tranh cho rằng Kiev đang triển khai một cuộc rút lui chiến lược khỏi Bakhmut. Vừa qua, tờ Bild của Đức cũng đưa tin có một cuộc xung đột nội bộ đang xảy ra giữa Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky với Tổng tư lệnh các lực lượng vũ trang nước này Valery Zaluzhny liên quan tới quyết định rút quân khỏi Bakhmut. Dẫn nhiều nguồn tin từ Kiev, tờ báo cho biết ông Zaluzhny đã kêu gọi Tổng thống Zelensky rút quân khỏi Bakhmut, một thành phố chiến lược ở Donbass từ nhiều tuần trước, thay vì tiếp tục bảo vệ nơi này trong bối cảnh lực lượng Nga ngày càng khép chặt vòng vây. Tuy nhiên, nhà lãnh đạo Ukraine tuyên bố Bakhmut là một pháo đài và từ chối đề nghị của ông Zaluzhny. Hiện Kiev chưa phản hồi về thông tin trên. Vừa qua, người đứng đầu tập đoàn quân sự tư nhân Wagner Yevgeny Prigozhin tiếp tục chỉ trích Bộ trưởng Quốc phòng Nga Sergei Shoigu gay gắt khi nói về tình hình ở chiến địa Bakhmut, miền đông Ukraine. Ông Prigozhin đã được hỏi về việc Bộ trưởng Shoigu khẳng định quân đội Nga đã khiến Ukraine tổn thất 11.000 binh sĩ ở Bakhmut là đúng hay không. Ông Prigozhin trả lời rằng, tôi đồng ý số lượng đó, nhưng có gì đó không đúng. Chính xác phải là nhóm Wagner triệt hạ 11.000 binh sĩ Ukraine mới đúng. Theo CNN, con số Ukraine bị thiệt hại 11.000 của ông Shoigu và Prigozhin là rất khó để xác định. Trong khi đó, các tình báo NATO cho biết cứ mỗi một binh sĩ Ukraine thiệt mạng thì có 5 lính Nga ngã xuống. Trên Telegram, ông chủ Wagner tiếp tục chỉ trích Bộ trưởng Quốc phòng Nga vì đã không đến thăm quân đội ở thành phố Bakhmut. Ông Prigozhin nói, tôi không có gì để bình luận về ông Shoigu. Tôi chưa bao giờ gặp ông ấy ở thành phố Bakhmut. Qua thông tin của CNN, được biết ông Prigozhin đã từng đến Bakhmut vài lần, trong khi đó Bộ trưởng Shoigu có đến thăm những khu vực do Nga chiếm đóng nhưng lại tránh xa các chiến tuyến. Bên cạnh đó, trả lời câu hỏi của các phóng viên trên Telegram, ông Prigozhin ước tính hiện vẫn còn khoảng 12.000 đến 20.000 lính Ukraine đang chiến đấu ở Bakhmut.
Cũng trong ngày 7 tháng 3, Nga và Ukraine đã tiến hành cuộc trao đổi tù binh mới giữa bối cảnh các cuộc giao tranh nảy lửa vẫn diễn ra ở khắp các mặt trận tiền tuyến. Bộ Quốc phòng Nga cho biết 90 tù nhân chiến tranh Nga đã trở về từ Ukraine. Những người này được máy bay của lực lượng hàng không vận tải quân sự đưa về Moscow để điều trị và phục hồi, với sự hỗ trợ cần thiết về y tế và tâm lý. Một tù nhân Nga chia sẻ, "Tôi mong đợi được gặp lại gia đình mình. Đó là điều quan trọng nhất. Vợ và các con tôi đã rất lo lắng cho tôi." Trong khi đó, Kiev nói 130 quân nhân Ukraine đã được Nga trả tự do. Theo ông Andriy Yermak, người đứng đầu văn phòng Tổng thống Ukraine, trong số trên có 87 binh sĩ Ukraine đã tham gia bảo vệ thành phố cảng Mariupol, phía đông nam trước khi nơi này nằm dưới sự kiểm soát của Nga. Lần cuối Nga-Ukraine trao đổi tù binh là vào giữa tháng trước, với hơn 200 quân nhân của cả hai phía được trở về quê hương. Liên quan đến vụ phá hoại máy bay quân sự Bariev A-50 của Nga tại một sân bay ở Belarus, mới đây Tổng thống Belarus Alexander Lukashenko khẳng định vụ việc sẽ không xảy ra nếu không có sự đồng ý của Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky. Trong cuộc phỏng vấn với hãng thông tấn Belta, Tổng thống Lukashenko nói, "Tôi từng nghĩ rằng Ukraine cần hòa bình, rằng ông Zelensky quan trọng sự an toàn của người dân. Với tư cách là một tổng thống, tôi có thể nói rằng những hành động phá hoại như vậy sẽ không thể được thực hiện nếu không có sự cho phép của lãnh đạo đất nước và Tổng tư lệnh." Phát biểu được ông Lukashenko đưa ra khi nước này vừa bắt giữ khoảng 20 nghi phạm liên quan đến vụ tấn công máy bay quân sự Nga, trong đó có một đặc vụ Ukraine. Nhà lãnh đạo cho biết, kế hoạch tấn công được chuẩn bị khoảng 6 tháng trước và nghi phạm Ukraine đã được đào tạo ở quê nhà, cùng với những kẻ thực hiện tấn công sân bay Angel ở Nga. Ngoài ra, ông Lukashenko còn dành lời khen ngợi cho lực lượng an ninh Belarus vì chỉ mất thời gian ngắn, họ đã xác định được cá nhân liên quan và bắt giữ họ. Theo ông, vẫn còn một số nghi phạm đang lẩn trốn ở nước ngoài. Trước những cáo buộc của chính quyền Minsk, phía Ukraine đã ngay lập tức bác bỏ việc có tham gia vào vụ phá hoại sân bay ở Belarus khiến một máy bay quân sự của Nga hư hại. New Sky dẫn lời phát ngôn Bộ Ngoại giao Ukraine Oleg Nikolenko hôm 7 tháng 3 cho biết, nước này phủ nhận mọi sự liên quan đến vụ việc. Nhà ngoại giao nói rõ ràng đó là một nỗ lực nhằm vu khống Ukraine đang gây ra các mối đe dọa, qua đó biện minh cho sự ủng hộ của Belarus đối với Nga. Cuối tháng 2, truyền thông Belarus đưa tin, máy bay cảnh báo sớm A-50 của không quân Nga đã bị hư hại nặng sau vụ tấn công nhằm vào sân bay Machulichi gần thủ đô Minsk. Sau đó, Bipon, phe chống đối chính phủ Belarus, thừa nhận trên kênh Telegram rằng họ đã tấn công máy bay của Nga bằng UAV, làm hư hại hai phần quan trọng là vòm radar và khu vực mũi của phương tiện. Belarus đã cho phép Nga mượn lãnh thổ để tiến quân vào Ukraine trong giai đoạn đầu của cuộc xung đột. Nhưng cho đến nay, nước này vẫn kiềm chế không tham gia trực tiếp vào cuộc chiến. Trong khi đó, cố vấn cấp cao của Tổng thống Ukraine Mikhailo Podolyak vào cùng ngày khẳng định chính quyền Kiev hoàn toàn không liên quan gì đến hành vi phá hoại đường ống Nord Stream. Sau khi tờ New York Times dẫn nguồn tin từ một quan chức Mỹ cho rằng Ukraine phải chịu trách nhiệm cho rò rỉ đường ống dẫn dầu Nord Stream, ông Podolyak đáp lại rằng Kiev không có bất cứ thông tin nào về những gì xảy ra với đường ống. Trước đó, các quan chức Mỹ khác cũng đã cho biết họ không có bất kỳ bằng chứng nào về vụ việc Tổng thống Zelensky hay nội các của ông có liên quan đến vụ nổ. Đường ống Nord Stream 1 và Nord Stream 2 dùng để dẫn nhiên liệu từ Nga sang Đức thông qua biển Baltic. Vụ nổ đã khiến nước Nga tức giận vì thiệt hại nghiêm trọng. Các đường ống giờ đây được cho là sẽ không còn sử dụng được nữa. Vừa qua, đại sứ Nga tại Liên Hợp Quốc đã yêu cầu mở một cuộc điều tra quốc tế để xác định ai đã đứng sau phá hoại đường ống. Chính quyền Moscow đang có kế hoạch yêu cầu Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc thực hiện một cuộc bỏ phiếu vào cuối tháng 3 để bầu chọn cho quyết định điều tra. Mới đây, một chuyên gia phân tích đã chỉ trích bài phát biểu của Ngoại trưởng Trung Quốc Tần Cương về xung đột Nga-Ukraine và vấn đề đảo Đài Loan. Chuyên gia này cho rằng vị Ngoại trưởng chỉ đang khiến tình hình trở nên gay gắt hơn. Ông Alan Carson là Tổng Giám đốc chương trình Trung Quốc và Châu Á-Thái Bình Dương của Đại học Cornell, Mỹ. Ông đã nói với Sky News rằng bài phát biểu của ông Tần Cương mang tính hiếu chiến và gay gắt. Ông Carson cho rằng mối quan hệ giữa hai siêu cường Mỹ-Trung đã căng thẳng trong nhiều năm qua với nhiều vấn đề, bao gồm cả tình hình eo biển Đài Loan và cuộc chiến ở Ukraine. Nhưng sự căng thẳng đó còn tồi tệ hơn rất nhiều trong vài tháng gần đây sau khi Mỹ bắn hạ khinh khí cầu của Trung Quốc do nghi ngờ hoạt động do thám. Ông Carson cho rằng điểm mấu chốt cuối cùng khiến quan hệ của hai quốc gia tồi tệ
Đó là mục tiêu của Chủ tịch Tập Cận Bình đối với việc thống nhất đảo Đài Loan. Hôm 7 tháng 3, Nhà Trắng chỉ ra rằng Trung Quốc có những diễn ngôn hiếu chiến khi khẳng định Mỹ sẽ gặp rủi ro nếu đối đầu với Bắc Kinh. Nhà Trắng tuyên bố Washington không có ý định gây ra xung đột với Bắc Kinh và mối quan hệ Mỹ-Trung sẽ không có sự thay đổi nào. Tiếp nối chương trình là các tin tức quốc tế đáng chú ý khác. Chia sẻ với Sky News, nhà phân tích quân sự Siben cho rằng luôn có một nỗi lo ngại khi các siêu cường quốc bắt đầu nói về những cuộc xung đột và Trung Quốc không muốn xảy ra một cuộc chiến tranh lạnh mới với Mỹ. Ngày 7 tháng 3, Trung Quốc khẳng định sẽ thắt chặt quan hệ với Nga trước tâm lý thù địch của Mỹ. Ngoại trưởng Trung Quốc Tần Cương đã cáo buộc phương Tây thổi bùng ngọn lửa xung đột ở Ukraine thông qua việc cung cấp vũ khí. Chuyên gia Sin Bell nói rằng Mỹ đang cố gắng ngăn chặn Trung Quốc gửi vũ khí sát thương cho Nga. Theo chuyên gia Sin Bell, dù những lời phát biểu của ông Tần Cương rất nặng nề, nhưng trên thực tế Bắc Kinh vẫn cần cơ hội để tiếp cận với thị trường toàn cầu và họ thực sự không muốn nhảy vào một trận chiến tranh lạnh với Mỹ. Hiện Bắc Kinh đang tạo ra một hàng rào ngăn cách với Mỹ bằng những phát ngôn vừa qua. Ông Bell khẳng định lời bình luận của vị ngoại trưởng cho thấy Trung Quốc đang muốn Mỹ dừng yêu cầu họ đứng về một bên nào trong cuộc chiến ở Ukraine. Hôm 8 tháng 3, Thủ tướng Australia Anthony Albanese cho biết ông sẽ có chuyến công du đến Mỹ và có cuộc họp song phương với Tổng thống Joe Biden sau khi ông kết thúc chuyến thăm Ấn Độ trong tuần này. Tờ Sydney Morning Herald đưa tin Thủ tướng Albanese sẽ thảo luận về việc ký một hiệp ước lâu dài với Mỹ để xây dựng hạm đội tàu ngầm hạt nhân trong chuyến đi đến Washington. Tôi sẽ đến Mỹ sau khi rời khỏi Ấn Độ để gặp Tổng thống Biden. Tôi hy vọng sẽ tiếp tục đẩy mạnh mối liên kết đã có với chính quyền Washington. Tờ báo dẫn nguồn tin cho biết, một lễ ký kết dự kiến sẽ diễn ra vào ngày 13 tháng 3 tại thành phố San Diego của Hoa Kỳ, với sự tham gia của Tổng thống Joe Biden và Thủ tướng Anh Rishi Sunak. Năm 2021, Liên minh Mỹ-Anh-Australia đã ký Hiệp ước An ninh AUKUS. Khi đó, động thái này của Canberra đã khiến Pháp tức giận vì hủy bỏ hợp đồng mua tàu ngầm của Pháp. Reuters mới đây đưa tin ông Ned Price sẽ thôi giữ chức vụ phát ngôn viên của Bộ Ngoại giao Mỹ trong tháng này sau 2 năm đảm nhiệm cương vị. Trong một tuyên bố cùng ngày, Ngoại trưởng Mỹ Antony Blinken ca ngợi vai trò của ông Price khi ông đã tổ chức hơn 200 cuộc họp báo, thể hiện bộ mặt và tiếng nói của chính sách đối ngoại quốc gia. Nhà ngoại giao hàng đầu Mỹ nói, ông Price đã giúp chính phủ Mỹ bảo vệ và thúc đẩy tự do báo chí trên toàn cầu, đồng thời là hình mẫu cho sự minh bạch và cởi mở mà chúng tôi ủng hộ ở các quốc gia khác. Chủ tịch Hiệp hội Phóng viên thuộc Bộ Ngoại giao Mỹ, ông Saul Tandon, ca ngợi ông Price vì nỗ lực khôi phục các cuộc họp báo hàng ngày và đối mặt với sự chất vấn của truyền thông. Ông Tandon cho biết, nhờ có ông Price, họp báo hàng ngày đã trở thành thông lệ, tạo cơ hội cho báo chí thế giới đặt câu hỏi về chính sách đối ngoại của Mỹ. Ông Price bắt đầu đảm nhiệm chức vụ phát ngôn viên Bộ Ngoại giao Mỹ vào ngày 20 tháng 1 năm 2021, cũng là ngày ông Joe Biden tuyên thệ nhậm chức Tổng thống. Ông sẽ chuyển sang giữ một vị trí mới trong Bộ Ngoại giao Mỹ. Dưới thời cựu Tổng thống Donald Trump, các cuộc họp báo của Bộ Ngoại giao Mỹ không diễn ra thường xuyên mà rời rạc, lẻ tẻ. Thưa quý vị, hôm nay là Ngày Quốc tế Phụ nữ mùng 8 tháng 3, hay còn gọi là Ngày Liên Hợp Quốc vì nữ quyền và hòa bình quốc tế. Nhân dịp này, Tổng thống Nga Vladimir Putin đã gửi lời chúc mừng đến toàn thể phụ nữ nước này. Trong bài phát biểu qua video, Tổng thống Putin nói, chúng tôi luôn dành sự tôn trọng và kính trọng vô điều kiện đối với phụ nữ, những người mang thiên chức làm vợ, làm mẹ lớn lao. Đây là giá trị được chúng tôi gìn giữ từ thế hệ này qua thế hệ khác. Nhà lãnh đạo cho biết, ở Nga, Ngày Quốc tế Phụ nữ luôn tràn ngập sự ấm áp và mang ý nghĩa đặc biệt với những tình cảm chân thành nhất. Theo ông Putin, vào ngày này, tất cả người dân Nga sẽ gửi những lời yêu thương và sự ngưỡng mộ tới mẹ, bà, chị em gái, vợ, con gái và bạn gái của họ. Mong muốn những người thân yêu của họ luôn vui vẻ, ôm họ và thủ thỉ những điều không thể nói mỗi ngày giữa dòng đời hối hả. Họ trao gửi yêu thương, gửi gắm tình cảm tốt đẹp nhất đến những người tin tưởng và chờ đợi họ ở nhà, dù trong những lúc thử thách hay chia ly. Tổng thống Nga nhấn mạnh, nhiều điều trong cuộc sống này phụ thuộc vào sự chăm chỉ và tấm lòng khoan dung của người phụ nữ. Ông ca ngợi những nỗ lực mà phụ nữ đã bỏ ra để chăm sóc con cái và đảm bảo tình yêu thương, sự thoải mái và hòa thuận trong gia đình. Ông Putin nói thêm, với vai trò khả năng suy xét những chi tiết nhỏ nhất và mọi khía cạnh của công việc, cũng như những phẩm chất tốt đẹp trong các ngành nghề khác nhau, phụ nữ xứng đáng nhận được sự công nhận và tôn trọng đặc biệt. Cuối cùng, Tổng thống Nga gửi lời chúc. Những người phụ nữ thân mến,
Vào ngày xuân này, tôi mong các bạn nhận được sự thấu hiểu của những người bạn yêu thương. Hơi ấm lan tỏa từ trái tim rộng lượng của các bạn sẽ được trao lại và giữ cho các bạn ấm áp. Ngày Quốc tế Phụ nữ 8 tháng 3 được Liên Hợp Quốc chính thức hóa vào năm 1977. Trong khi đó, tại cuộc họp với Quốc hội Canada hôm 7 tháng 3, Chủ tịch Ủy ban châu Âu Ursula von der Leyen đã ca ngợi phụ nữ Ukraine về những gì họ đã làm trong cuộc chiến chống lại Nga. Bà von der Leyen cũng cho rằng cuộc chiến do Nga gây ra là chống lại nhân quyền và quyền của phụ nữ. Bà von der Leyen nói rằng số lượng phụ nữ Ukraine phục vụ trong quân đội đã tăng lên gấp đôi kể từ khi nổi ra chiến sự với Nga. Thủ tướng Canada Justin Trudeau và bà von der Leyen đều nhấn mạnh rằng sự phụ thuộc của thế giới vào nguồn năng lượng của Nga nổi bật lên sau khi nước này đưa quân vào Ukraine. Cả hai đã cùng kêu gọi các nhà lãnh đạo thế giới hành động nhiều hơn cho môi trường của trái đất. Bà von der Leyen nói rằng châu Âu đã thay thế nguồn cung nhiên liệu của Nga bằng các nhà cung cấp đáng tin cậy khác, và Canada là một trong số đó. Sau chuyến thăm Canada, nữ chủ tịch của Ủy ban châu Âu sẽ đến Mỹ để vận động hành lang cho một thỏa thuận nhằm giúp các doanh nghiệp châu Âu nhận được lợi ích từ đạo luật giảm lạm phát. Cũng giống như Canada, Liên minh châu Âu đặt mục tiêu tăng cường đầu tư vào năng lượng xanh. Chuyển qua các tin tức xã hội văn hóa nổi bật trên thế giới. Reuters dẫn lời một quan chức thuộc chương trình phát triển Liên Hợp Quốc cho biết thiệt hại do trận động đất kinh hoàng ở Thổ Nhĩ Kỳ hồi đầu tháng trước gây ra sẽ vượt quá 100 tỷ đô la Mỹ. Phát biểu trong cuộc họp báo trực tuyến hôm 7 tháng 3, bà Luciana Vinton nói, công tác đánh giá thiệt hại vẫn được tiến hành và nó sẽ được hoàn thành trước khi hội nghị gây quỹ cho các nạn nhân động đất, dự kiến diễn ra vào ngày 16 tháng 3 tại Bruxelles. Nhưng hiện tại, con số đã lên tới hơn 100 tỷ đô la Mỹ. Theo nữ quan chức, dữ liệu trên chỉ bao gồm thiệt hại ở Thổ Nhĩ Kỳ. Rạng sáng hôm 6 tháng 2, khi hàng triệu người ở miền Nam Thổ Nhĩ Kỳ và miền Bắc Syria còn yên giấc, hai trận động đất mạnh 7,6 và 7,7 độ Richter đã tấn công khu vực, cướp đi sinh mạng của hơn 52.000 người. Trong những nơi bị ảnh hưởng, Hatay của Thổ Nhĩ Kỳ chứng kiến sự tàn phá khủng khiếp nhất. Bà Vinton mô tả cảnh tượng ở đây không khác gì ngày tận thế, với hàng trăm nghìn ngôi nhà bị phá hủy. Nhu cầu viện trợ hiện là rất lớn, nhưng nguồn lực lại hạn chế, nữ quan chức nhấn mạnh. Ít nhất 15 người thiệt mạng và hơn 100 người khác bị thương trong vụ nổ tại một trung tâm thương mại đông đúc ở thủ đô Dhaka của Bangladesh. Con số thương vong được dự báo sẽ tiếp tục tăng khi công tác cứu nạn cứu hộ vẫn đang được tiếp tục triển khai tại hiện trường. Reuters dẫn lời một quan chức cứu hỏa địa phương cho biết vụ nổ xảy ra vào ngày 7 tháng 3 theo giờ địa phương, bên trong một tòa nhà cao 7 tầng, khiến tầng 4 và tầng 5 bị hư hại nặng nề. Nhiều người đi đường bị thương do gạch đá và kính vỡ rơi trúng. Nguyên nhân vụ nổ đến nay chưa được làm rõ. Bangladesh trong vài ngày qua đã chứng kiến hàng loạt sự cố chết người tương tự. Hôm 4 tháng 3, 7 người đã thiệt mạng và một người khác bị thương trong vụ nổ tại một nhà máy sản xuất oxy ở đông nam nước này. Ngày hôm sau, một vụ nổ khác xảy ra tại Dhaka, cướp đi sinh mạng của 3 người. Hôm 7 tháng 3, các viện bảo tàng Vatican đã đồng ý trả lại cho Hy Lạp 3 mảnh đá của đền Parthenon có niên đại là 2.500 năm tuổi. Theo Reuters, các đại diện của Hy Lạp cho rằng cử chỉ này cần được những bên khác học hỏi, ý ám chỉ đến Bảo tàng Anh, đơn vị đang nắm giữ các tác phẩm được lấy đi từ đền Parthenon hồi thế kỷ 19. Những mảnh vỡ của đền Parthenon được Vatican trao trả cho Hy Lạp nằm trong bộ sưu tập của người đứng đầu tòa thánh trong hơn một thập kỷ. Tháng 12 năm ngoái, Đức Giáo hoàng Francois đã tặng chúng cho người đứng đầu giáo hội chính thống Hy Lạp, Hieronymus II, như một cử chỉ đối thoại đại kết với giáo hội Công giáo La Mã. Đại diện của Hieronymus đã tham gia lễ bàn giao hôm 7 tháng 3, đã ca ngợi động thái của Đức Giáo hoàng mang tính lịch sử. Đền Parthenon nằm trên đỉnh núi Acropolis của thủ đô Athens của Hy Lạp. Ngôi đền này được xây dựng vào thế kỷ thứ 5 trước công nguyên để tôn vinh nữ thần Athena. Đây là công trình nổi tiếng nhất còn lại của Hy Lạp cổ đại và được ca ngợi là một thành tựu của kiến trúc Hy Lạp. Nhiều năm qua, Hy Lạp và Anh liên tục vướng vào những căng thẳng liên quan đến bộ sưu tập các tác phẩm điêu khắc đền Parthenon, được gọi là viên bi Elgin. Athens đã nhiều lần kêu gọi Bảo tàng Anh trao trả lại những vật phẩm này, vốn bị nhà ngoại giao Anh Lord Elgin lấy khỏi ngôi đền vào đầu thế kỷ thứ 19. Trong khi đó, Bảo tàng Anh luôn loại trừ khả năng trả lại bộ sưu tập. Họ khẳng định họ đã mua lại chúng một cách hợp pháp. Thưa quý vị, trận chung kết cuộc thi ca khúc truyền hình châu Âu hay Eurovision 2023 sẽ diễn ra tại thành phố cảng Liverpool, Vương quốc Anh vào ngày 13 tháng 5 tới. Theo ban tổ chức, thì vé xem sự kiện này vừa được bán sạch chỉ trong vòng hơn 30 phút vào ngày hôm qua, mùng 7 tháng 3.
Vé trận chung kết Eurovision 2023 có giá từ 160 đến 380 bảng Anh, tương đương 192 đến 456 đô la Mỹ trên một vé. Trong khi vé xem hai trận bán kết có giá thấp hơn từ 90 đến 290 bảng Anh. Theo truyền thông, quốc gia có thí sinh giành chiến thắng năm trước sẽ đăng cai cuộc thi năm sau. Tuy nhiên, Ukraine không thể thực hiện điều này vì chiến sự vẫn đang diễn ra. Do đó, Vương quốc Anh, nước xếp ở vị trí thứ hai, sẽ thay thế tổ chức Eurovision lần thứ 67. Tháng trước, chính phủ Anh cho biết sẽ dành khoảng 3.000 vé xem 9 buổi biểu diễn, gồm 6 buổi xem trước, 2 trận bán kết và 1 chung kết, cho những người tị nạn Ukraine với giá 20 bảng trên một vé. Thưa quý vị, trăng tròn tháng 3 đã xuất hiện đầy huyền bí trên bầu trời của công trường La Mã, thủ đô Rome, Italy vào tối ngày 7 tháng 3. Kỳ trăng tròn cuối cùng của mùa đông còn được đặt là mặt trăng giun vì đây là thời điểm những con giun sẽ bắt đầu trồi lên mặt đất khi lớp băng tan dần, và nó cũng đánh dấu sự khởi đầu của mùa xuân ở Bắc bán cầu. Ngoài ra thì trăng tròn tháng 3 cũng được biết đến với tên gọi mặt trăng lớp vỏ tuyết hay trăng mùa chay. Và những hình ảnh về hiện tượng đặc biệt này trên bầu trời đêm Italia sẽ thay cho lời kết của chúng tôi trong chương trình ngày hôm nay. Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị. Xin kính chào và hẹn gặp lại.